Rồi, sau khi các bạn đã xóa lỗi như vậy rồi, thì để kiểm tra xem trong bộ nhớ còn lỗi nữa không thì các bạn lại thực hiện test vào như ban đầu để kiểm tra trong máy còn lỗi nữa không, hay là có thiết bị gì lỗi nó lại ghi lỗi tiếp thì các bạn lại vào như ban đầu, các bạn lại bật nút đầu tiên rồi các bạn lại bấm hai nút này. Quên nói. Rồi các bạn lại gạt nút đầu tiên, ta lại nhanh tay bấm hai nút này. Rồi đèn led lại chạy thì chúng ta lại tiếp tục xoay sang 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Các bạn xoay vị trí số 10. Đó, thì các bạn thấy là gì? Xoay vị trí số 10 thì tất cả các đèn ở đây là đều tắt đi và không hề nháy gì cả. Thì như vậy là trong máy là gì? Đang là không các bạn nhé, không có lỗi. Bởi vì nếu có lỗi thì nó sẽ lập tức gì? Chuyển qua nháy đèn là đèn nút phím khởi động này. Còn nếu không lỗi thì tất cả các đèn nó đều tắt đi và nằm im như này. Rồi, ok, như vậy là chúng ta đã xóa được lỗi và trong bộ nhớ máy hiện tại đang không còn nhớ lỗi nữa. Chúng ta sẽ thực hiện thử xem là máy có thực hiện được một cái chương trình nào đấy ok không. Rồi, mình sẽ thử chức năng vắt xem sao. Rồi, chúng ta chức năng vắt xem. Đấy, motor đã chạy.
Rồi, như vậy là máy đã thực hiện chức năng vắt và có tăng tốc. Thì mình sẽ không thử nhiều vì thời gian quay clip nó sẽ quá dài. Sau đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn là lý do vì sao mà ông chủ đấy ông lại biết được là con máy này bị lỗi E68. Rồi, sau đây mình sẽ tắt máy trước đã. Như các bạn thấy là gì? Chúng ta vừa check lỗi là không hề có lỗi E68. Tất nhiên là chúng ta chỉ thấy có lỗi số điện của cái khóa và của cái chả thôi, cái khóa thì đôi khi nó bị kẹt, nó chập chờn thì chúng ta không nói làm gì. Đấy, hoặc là cái bơm xả ở nhà khách nó bị làm sao đấy. Thì hiện tại thì chúng ta sửa bệnh lên nguồn thì chúng ta sẽ xem là vì sao mà ông chủ này ông nói là lỗi E68. Như vậy chắc chắn là con máy này sẽ có lỗi liên quan tới lỗi E68, mình phải kiểm tra kỹ lưỡng cho khách hàng. Thì sau đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn là lý do vì sao một cái máy giặt nó báo lỗi E68 và lý do vì sao mà anh em thợ đã sửa rồi nó vẫn bị mắc bệnh lỗi E68. Rồi mình sẽ rút điện đã. Ở đây thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn luôn. Như các bạn đã biết đấy, như các bạn đã biết thì đối với máy giặt Electrolux ấy thì cái bệnh lỗi E68 ấy là cái bệnh mà gì, nó không dò được cái tín hiệu của cái rắc sấy ở đây, cái rắc của cái mai so đây. Ở đây thì các bạn thấy là có hai cái dơ le điều khiển cái đun nước nóng. Đó, thì đây là rắc cắm của đun nước nóng, đây là rắc cắm xuống mai so của đun nước nóng. Thì để biết được cái mai so có làm việc hay không ấy thì tại cái vị trí chân của cái rắc nước nóng này người ta sẽ có một cái đường mạch, người ta chạy vòng qua con dây này và nó đi ở trong dưới gì, đi ở dưới bụng của cái cuộn dây lọc nhiễu này, nó chạy về đây, về đây. Thế thì do lâu ngày người ta hoạt động ở môi trường ở mướt hoặc là dán nó vào ở đáy nhiều thì cả dưới gộng của cái cuộn dây này, cái đoạn mạch chạy qua dưới gộng của cái cuộn dây này nó bị gì, ẩm ướt do nước đáy của con dán cũng như là môi trường nhà khách hàng không tốt, dẫn đến là cái đường mạch đấy nó bị gì, mục nát và nó bị mất cái tín hiệu. Mất cái tín hiệu chạy từ cái chân này cái dây về cái đầu con điện trở này, về đầu con điện trở 473 này thì điện trở R7 các bạn nhé, trên mạch điện người ta ghi R7 đấy, thì cái đoạn mạch đấy nó bị mất tín hiệu thì anh em thợ trước người ta đã sửa, người ta đã câu một cái sợi dây như này rồi. Và sau đây mình sẽ tiến hành nhấc thử cái sợi dây ra và mình sẽ check lỗi cho các bạn là khi ta nó bị đứt cái đường mạch đó thì chúng ta gì, giống như cái sợi dây này các bạn ấy chưa hàn ấy thì chúng ta check lỗi sẽ có lỗi E68. Đây, tạm thời thì mình sẽ nhấc cái sợi dây này ra. Rồi mình sẽ bấm gắn bước này đi. Rồi tạm thời mình sẽ nhấc cái sợi dây này ra, mình sẽ cắm giả cái rắc sấy như này. Khi các bạn nhấc sợi dây ra thì giống như việc đây mình trả lại căn bệnh cũ của nó là cái đường mạch đấy nó bị đứt. Thì mình đo cho các bạn xem này. Khi mà cái đường mạch đó bị đứt thì các bạn đo cho mình là tại cái vị trí của cái chân cắm của cái sấy này, các bạn về vị trí cái đầu điện trở R7 đó, các bạn thấy là gì, không thông mạch đúng không ạ, không thông mạch. Đấy, các bạn thấy chưa, không thông mạch. Nhưng mà mình chỉ cần gì cà qua cái gì, cái đường mạch mà chạy qua gọng của cái sợi dây là các bạn thấy là thông mạch. Các bạn thấy chưa, các bạn thấy là nó thông mạch chưa đó. Mình chỉ cần gì, mình chỉ cần đo tại vị trí chân này đến cái đường mạch này là các bạn thấy là gì, nó thông mạch. Vậy thì đo sang đây nó không thông mạch, vậy là nó chỉ đứt có một cái đoạn chạy qua gọng của gì, của cuộn dây lọc nhiễu này thôi. Rồi thì sau đây mình rút ra, mình sẽ check cho các bạn xem là sau khi mình nhấc bỏ cái sợi dây mà anh em trước người ta sửa, người ta đã câu dây rồi thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ báo lỗi E68. Và tí nữa mình sẽ giải thích cho các bạn là vì sao mà các anh em nó câu dây rồi thì nó khỏi bệnh rồi mà nó lại gì, nó mất vận rồi sau một thời gian nó lại mắc bệnh lại của lỗi E68 mặc dù anh em vẫn đã câu dây rồi. Rồi sau đây mình sẽ vào check cho các bạn xem. Rồi mình sẽ tiến hành check lỗi. Các bạn cũng làm tương tự như vậy. Đấy, về vị trí số 10. Các bạn để ý này, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4,
5 6 7 66. Như vậy là lỗi E66 các bạn nhé. E66 hay E68 thì đều liên quan tới việc điều khiển đun nước nóng bị mất tín hiệu của việc kiểm soát việc đun nước nóng. Thì các bạn đếm lại, các bạn thấy là gì? Vẫn là lỗi E66. Đếm lại 1 2 3 4 5 6. 6 đỏ. 1 2 3 4 5 6. 6 đỏ 6 xanh các bạn nhé. Các bạn xóa lỗi đi này. Các bạn xóa lỗi đi thì nó lại vẫn ghi lại này. Các bạn mình nhìn thì mình xóa này. Khi nó bị mất tín hiệu như vậy thì các bạn xóa đi rồi các bạn sẽ thấy là nó lại ghi lại đó. Các bạn thấy chưa? Đấy. Các bạn thấy là gì? Mình xóa lỗi đi thì nó lại ghi lỗi luôn, nó ghi đè luôn. Và biểu hiện của cái căn bệnh lỗi liên quan tới cái mất kiểm soát việc đun nước nóng này là các bạn sẽ thấy là cái van cấp nước. Đấy, cái van cấp nước lúc nào nó cũng rung. Giống như cái việc là gì? Nó phải cấp nước vào cho sợ là bị cháy mai so, cho nên là các bạn thấy là van cấp nước lúc nào cũng rung. Đây, mình xóa lại một lần nữa cho các bạn xem này. Nó đang nháy này, chúng ta xóa nó mất đèn, mất nháy luôn này. Đấy, mất nháy như chúng ta buông tay ra thì nó lại ghi lỗi luôn. Đấy. Và cái biểu hiện của nó là như vậy. Và thứ hai là khi các bạn thực hiện chức năng vắt ấy, thì các bạn thấy mình vừa thực hiện chức năng vắt là nó vắt đúng không? Bây giờ mình thực hiện chức năng vắt này, mình bấm này và nó gì? Nó sẽ chuyển qua cấp nước. Thấy chưa? Nó chuyển qua cấp nước luôn. Mà nó không gì? Không bơm nước. Đấy, đấy là chính là biểu hiện của nó. Nó sẽ chuyển qua là gì? Chọn chức năng vắt nhưng mà lại chuyển qua cấp nước chứ không bơm thoát nước, bơm xả không chạy. Rồi, thế thì để chia sẻ luôn cái ban bệnh này cho các bạn thì mình sẽ tắt máy đi đã. Thì việc đầu tiên để chia sẻ cho giải quyết cái ban bệnh này thì các bạn đầu tiên là các bạn sẽ phải gì? Cái đường mạch này nó bị hư hỏng rồi. Nó bị cái đường mạch chạy qua đây thì nó là gì? Nó bị gì? Nó đã bị do cái môi trường thì nó đã bị mục nát rồi, thì chúng ta sẽ phải câu một sợi dây giống như cái anh em thợ trước người ta đã câu. Nhưng mà mình chia sẻ cho các bạn cái lý do vì sao mà anh em thợ người ta đã câu đường mạch vào như vậy rồi mà chạy sau một thời gian nó vẫn báo lỗi E68. Đó là bởi vì như thế này. Thì như các bạn lần mạch thì các bạn sẽ thấy là cái đường mạch này nó sẽ chạy qua dưới gọng của cái cuộn dây lọc nhiễu này và đi ngay sát ở cái chân đồng, cái chân hàn thiếc của cái cuộn này. Chính vì khi mà các bạn chúng ta đã câu một cái sợi dây này rồi đó, chúng ta câu sợi dây để thay thế cái đường mạch đứt đó rồi, nhưng mà các bạn lại gì? Các bạn đã không tách bỏ cái sợi dây đồng cũ này của nó đi, thì sau một thời gian hoạt động do môi trường ẩm ướt hoặc là dán lại tấn công nó ỉa đáy vào đây, hoặc là môi trường ở nước thì nó sẽ bị gì? Bị nhiễu điện, tức là bị gì? Dò điện từ cái chân hàn thiếc của cái cuộn lọc nhiễu này sang cái sợi dây mạch đồng cũ nằm dưới bên mạch này, cho nên làm cho cái tín hiệu ở cái chân này nó gì? Bị mất hoặc là nó bị sai lệch, và vi xử lý nó phát hiện ra là gì? Cái mai so này, đun nước này gặp vấn đề, cho nên nó vẫn báo lỗi E68. Thì để giải quyết triệt để căn bệnh này thì sau khi các bạn câu dây, thay thế cái đường mạch đứt này thì các bạn phải cắt đứt hai cái đầu đường mạch này đi. Đấy, để cho nó không liên quan, cái dây tín hiệu cũ này nó không liên quan gì tới cái cuộn này nữa. Bởi vì các bạn đã câu thay thế nó bằng một sợi dây đợn rồi thì các bạn cái đường cũ này các bạn giữ làm gì nữa, đúng không ạ? Các bạn đã câu cho mình một cái dây điện như này rồi thì các bạn sẽ không nên giữ lại cái đường mạch cũ này nữa, các bạn nên cắt đứt hai đầu nó đi. Đấy, thì sau đây mình sẽ hàn giả lại cái mạch, cái sợi dây cũ này vào đây và mình sẽ cắt đứt hai đầu đi, và mình sẽ đo cho các bạn xem là cái đoạn mạch chạy qua đây nó bị nhiễu ra cái chân này, nó bị dò điện sang cái chân của cái này, để cho các bạn thấy. Đấy chính là lý do vì sao mà các bạn đã câu dây rồi mà nó vẫn báo lỗi E68. Đây là cái kinh nghiệm cũng như là cái chia sẻ của mình. Mình chia sẻ cho các bạn để các bạn gặp phải thì các bạn sẽ xử lý triệt để cái ban bệnh lỗi E68 này cho khách hàng. Có nhiều bạn là câu dây rồi mà nó vẫn bị thì các bạn cũng không hiểu ra lý do vì sao. Nhiều khi các bạn chỉ là học hỏi người ta, xem người ta làm như nào thì các bạn làm như vậy thôi, chứ các bạn cũng không có hiểu sâu xa là như vậy. Cho nên khi mà nó bị mắc bệnh lại, có khi các bạn cũng lại bó tay không biết cách giải quyết nó như nào cả. Thì đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn luôn.
Rồi sau đây mình sẽ tiến hành hàn trả. Mình sẽ tiến hành hàn trả cái sợi dây điện vào đây. Hàn trả vào vị trí đầu R7 các bạn nhé. Rồi. Sau đây mình sẽ tiến hành cắt mạch, bỏ cái đường mạch hư hỏng đi. Các bạn nên nhớ chúng ta phải cắt cả hai đầu các bạn nhé. Chúng ta không nên cắt một đầu, chúng ta nên cắt cả hai đầu. Cái đoạn mạch mà chạy qua thì chúng ta cắt cả hai đầu. Cái đoạn mạch mà chạy qua cái cuộn dây lọc nhiễu này chúng ta sẽ cắt đây một điểm và chúng ta cắt bên này một điểm. Đó các bạn thấy không? Chúng ta sẽ cắt ở vị trí này một điểm để chúng ta tách biệt hẳn cái vị trí hư hỏng ra khỏi cái cuộn dây đó. Rồi, mình đã cắt hai điểm như vậy rồi. Sau khi mình đã cắt đứt ở bên này một điểm và ở đầu bên này một điểm để chúng ta tách biệt cái đoạn dây điện này liên quan đến này ra, thì mình sẽ tiến hành đo cái mẫu mạch. Mình sẽ mò một cái đoạn mạch và chạy vòng qua đây. Mình đã cắt đứt hai đầu rồi, thì sau đây mình sẽ đo thử cho các bạn xem là cái đoạn chạy qua này nó bị rò điện với cái chân nguồn cấp này vào. Rồi, chúng ta sẽ dùng đồng hồ. Chúng ta sẽ dùng đồng hồ thang đo 10K để chúng ta đo cái độ cách điện giữa cái đoạn mạch chạy đấy với cái dây cấp nguồn. Một chân mình để quay cấp nguồn và mình đo cho các bạn xem này. Mình sẽ đo vào cái đầu mạch này, các bạn để ý cái đồng hồ. Thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Rồi, mình đo vào các bạn thấy là kim lên. Đo thang 10K các bạn nhé, đo sự dò điện các bạn, đo thang 10K nhé. Đấy, các bạn thấy này, khi mình đo ở điều kiện khô ráo như này nó đã dò rồi. Vậy thì lúc mà ẩm ướt cũng như là bị dán ỉa đái thì các bạn thấy là nó dò rất là mạnh. Đấy, các bạn thấy chưa? Hiện tại thì mình đã cắt đứt ra rồi. Và các bạn thấy là mình đo với cái chân cấp nguồn. Đấy, các bạn thấy là kim đồng hồ có lên. Như vậy là khi mà nó bị ẩm ướt, vì nó đi dưới gọng của cuộn dây mà, cho nên là khi nó bị ẩm ướt thì nó sẽ dò cực mạnh sang cái dây cấp nguồn, cho nên làm có cái tín hiệu vị trí này nó bị sai. Cho nên là vi xử lý nó sẽ cho nên IC tổng đây nó sẽ hiểu là cái mai soi đun nước nóng chúng ta gặp vấn đề và nó sẽ báo lỗi như vậy. Rồi, sau khi xử lý cắt bỏ như vậy thì mình sẽ lại vào check lỗi lại để cho các bạn xem là nó sẽ báo lỗi E68 và chúng ta xóa lỗi, nó sẽ không ghi đề giống như lúc nãy nữa. Rồi, mình sẽ cắm điện vào. Chúng ta sẽ vào check lỗi. Chúng ta xoay về vị trí số 10. Đấy, thì các bạn thấy là chúng ta xoay về vị trí số 10 thì nó vẫn nhớ lỗi E68, bởi vì lúc nãy chúng ta check lỗi nó đã ghi lỗi một lần rồi. Thì bây giờ chúng ta xóa đi này. Đấy, các bạn thấy là chúng ta xóa đi và nó sẽ không ghi đề nữa. Lúc nãy chúng ta xóa, chúng ta chỉ cần buông tay cái là nó lại ghi đề lỗi luôn. Đấy, sau khi mình đã xử lý xong và mình check lỗi và mình xóa lỗi thì các bạn thấy là đèn nó sẽ tắt và đứng im như này luôn. Và chúng ta sẽ thực hiện việc nhớ lỗi lại là ok thôi. Rồi, sang bên phải một nốt, rồi về tắt, rồi lại sang phải. Rồi, như vậy là chúng ta sẽ thực hiện việc check lỗi và xóa lỗi cũng như là xử lý cái lỗi E68. Và bây giờ mình sẽ vào chức năng vắt và các bạn thấy là bơm xả sẽ chạy luôn, chứ không hề van cấp nước không hề chạy. Đó, các bạn đợi công tắc cửa đóng đó. Đó, các bạn nghe tiếng chưa? Các bạn thấy là bơm xả chạy luôn. Còn nếu nó bị bệnh thì các bạn thấy là như lúc nãy là van cấp nước sẽ cấp nước mà bơm xả không chạy.
khi chúng ta chọn chức năng vắt. Rồi, như vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ cho các bạn sửa chữa trực tiếp một cái ban bệnh là đồng vừa là mất nguồn, làm sao để chúng ta có thể kiểm tra và thay thế IC vào mà không sợ bị nó nổ. Chúng ta sẽ kiểm tra những gì khi ở cái bước hư hỏng nguồn, và cũng là một cái chia sẻ liên quan tới cái lỗi của bệnh E68, một cái lỗi mà cũng khá hay gặp ở máy giặt Electrolux, mà cái lý do vì sao mà các bạn đã câu sợi dây rồi, thay thế cho đoạn đường mạch hỏng rồi mà nó vẫn thường xuyên bị xảy ra lại lỗi E68, thì mình đã chia sẻ cho tất cả các bạn, chúng ta cùng tham khảo, anh em ta cùng học hỏi và làm việc. Rồi, thời lượng video cũng khá là dài rồi, mình cũng xin kết thúc video hướng dẫn và chia sẻ ở đây. Một lần nữa là xin chúc tất cả các bạn và các anh em đồng nghiệp chúng ta thành công, và cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video clip của mình. Nếu các bạn thấy video chia sẻ của mình hay và hữu ích thì hãy bấm nút like video để ủng hộ cho mình, cũng như là bấm nút đăng ký kênh để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của Điện lạnh Mai Chi. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.